Trời, cái dòng bàn phím gì mà nút nhựa nó cứ lộn cào cào các bạn ơi, nó khó khăn và mệt hơn những cái dòng trước nhiều. Đây mình thợ đây mình còn sợ nè, mình đã đánh dấu lại những cái chân nhựa của bàn phím trên bàn phím cũ nè, để mà mình so sánh. Ví dụ tất cả nguyên cái hàng này đi là có ngoài cái miếng chụp nhôm ở ngoài, con này nè, vừa ở đây miếng chụp nhôm nè, miếng chụp nhôm nè, cái này tới đây của bàn phím nè, thấy không? Các bạn hàng không khéo và các bạn hàng lộn, mình hàng lộn thì không có gì nhưng mà sợ thiếu thẩm mỹ thôi. Hi, hello, xin chào các bạn. Mình mới nhận một cái laptop của anh em. Đây là con laptop HP EG15. Cái máy này là dòng i5 thế hệ 11. Đây, tình trạng là bị hư bàn phím. Sẵn tiện đây mình thay bàn phím máy này, mình sẽ quay lại cho các bạn xem cách thay thế bàn phím của laptop HP15 EG dòng i5 thế hệ 11 này như thế nào. Mời các bạn đón xem. Vô. Bây giờ mình bắt đầu tiến hành tháo máy nha các bạn. Đây, cái máy này còn tem luôn nè. Đây, cổng chuột Bluetooth của khách, mình tháo ra luôn. Còn tem bắt buộc mình cũng phải tháo tem thôi. Đây, vệ sinh lại cho sạch sẽ. Vì dưới con tem này có con ốc nha các bạn. Đó, buộc mình phải tháo con tem. Mình mới mở con ốc được. Bây giờ mình sẽ tiến hành tháo ốc của mặt đê. Đây, một con. Đây, ốc màu bạc. Dưới con tem này có một con. Ok, mình phải tháo cái miếng cao su này lên. Coi dưới đây nó có ốc hay không. Đó, nó có hàng ốc hai bên này các bạn. Và miếng này không biết có không. Giờ mình cũng tháo ra luôn. Có các bạn ơi. Mấy con, cũng hai con hai bên nè. Lỡ rồi, tháo ra luôn. Mình tháo ốc nha. Đây sử dụng là ốc đen 2.5mm x 6.5. Giờ mình sẽ tách cái mặt D này ra. Trước tiên mình phải tháo cục pin luôn. Đây nó có ốc nè. Mình tháo ra hết luôn. Mình lấy cục pin ra. Ok. Rồi đây là cáp bàn phím này các bạn. Đây là cái thẻ M2 SSD của khách. Mình tháo ra luôn. Đáng lẽ các bạn thì khỏi tháo, nhưng mình tháo ra luôn để hồi mình vào phần USB boot này của mình để mình kiểm tra bàn phím. Mình đã tháo cái cáp bàn phím cũ ra, là mình đã chuẩn bị sẵn một cái bàn phím mới rồi nè. Phím mới new 100%. Giờ mình sẽ lấy phím mới ra để mình thử phím mới. Phím mới nhiều khi cũng có hư nha các bạn, để mình thử cho chắc. Phím mới còn lớp keo bảo vệ, giờ mình tháo ra luôn. Ok anh em. Rồi bây giờ mình sẽ gắn vào. Đó, để vào đúng vị trí. Sau khi xét rồi mình phá ngàm lại. Ok. Cấp nguồn vào cho máy. Ok. Kích nguồn. Rồi mình tháo cục pin ra, nó không còn lưu ngay giờ. Nó báo VC mode nha các bạn. Đây mình cứ enter để bỏ qua. Bây giờ mình sẽ tiến hành mở cái phần mềm kiểm tra bàn phím. Giờ mình test từng phím nè. Vậy là ok nha các bạn. Giờ sẽ tiến hành tắt máy. Mình sẽ rút nguồn ra. Sau đó là mình gỡ cáp bàn phím ra. Buộc chúng ta phải tháo toàn bộ cái mainboard này ra và tất cả các linh kiện này ra, rồi mình mới thay được cái bàn phím. Nên như thay những cái bàn phím này giá công nó rất là cao các bạn. Tiến hành tháo toàn bộ cái main này ra. Mình tháo gấp chuột ra trước nè. Này cáp lo nè, mình tháo ra luôn. Rồi đây là anten. Mình tháo card wifi anten ra luôn. Ok. Đây cáp kết nối tháo ra luôn. Cáp nguồn tháo ra luôn. Cáp màn hình tháo ra luôn. Để cho tiện lợi và dễ. Giờ mình sẽ tháo hai con ốc của cái bản lề ra trước. Các bạn để ý nha, cái chỗ này có hình mũi tên nè. Đó là dạng ốc nè, cái chỗ này không có là cái chỗ ốc mình gắn mặt đê nè. Các bạn tháo nên để ý nha. Các bạn lộn mà cũng không sao, hồi chúng ta lắp lại thì nó chịch thì chúng ta tháo ra gắn lại thôi. Nhưng vậy thì mất công của mình. Mình để ý rồi mình làm chính xác luôn. Mình bẻ hai thanh bản lề này ra. Mình lấy nguyên cụm men này ra luôn. Dướng card wifi anten nè. Lấy cái cụm màn hình này ra để sang một bên. Ốc men nè tháo nè. Ốc quạt nè tháo hết nè.
tháo bo bên đây luôn các bạn. Nói chung gặp ốc rồi các bạn cứ tháo hết đi. Thấy không, các bạn thấy rõ không, chỗ nào có dàn ốc thì nó có làm mũi tên cho chúng ta thấy nè. Rồi cái miếng này chắc cú phải tháo luôn, tháo luôn, tháo luôn, gấp nguồn lấy ra luôn. Bây giờ mình coi ốc men còn nào nữa. Đây nha các bạn, một con, đây hai con, ba con, bốn con, năm con. Cái quạt này rồi nè, lấy cái quạt ra luôn, hoặc không các bạn để luôn cũng được, không sao. Tháo ốc hết rồi, giờ nhấm nhẹ cái men lên nè. Còn cái này chỗ này nó mỏng quá các bạn ơi, tháo cái quạt ra cho chắc. Bây giờ mình sẽ nhớm cái men lên. Vậy mình đã lấy được cái men ra nè, nhẹ nhàng để sang một bên. Đây là lớp keo cách điện, tháo ra luôn. Cặp lo này dướng cái miếng nhôm này, bắt buộc mình phải tháo cái lo luôn, tháo ốc lo các bạn, để qua một bên. Còn miếng keo nè, miếng keo bạc nè, tháo ra luôn các bạn ơi. Muốn tháo được cái bàn phím này ra thì mình bắt buộc mình phải cắt những cái chân nhựa đen này cố định cái mặt nhôm nè, và cố định cái bàn phím. Giờ mình sẽ cắt cái mặt nhôm này ra trước. Các bạn dùng cái kìm cắt dao lam hoặc cái lưỡi dao gọt giấy gì đó, các bạn quen nào thì dùng cái nấy. Sau khi mình cắt những cái chân nhựa của mặt nhôm này hết rồi nè, giờ mình sẽ tiến hành mình nại cái mặt nhôm mà lên nha các bạn. Đó, các bạn nại nhẹ nhẹ vừa vừa thôi nha, chắc đừng để cho cong mặt nhôm nha. Cong vô hồi chúng ta sẽ để không có bị, không có được sát, nó bị ẩn. Là sẽ đội men, nó kê men qua cái bàn phím chúng ta gõ không được thẳng. Nếu các bạn cắt chân tốt thì các bạn lấy ra một cái một thôi, vậy là xong cái mặt nhôm. Bây giờ tiếp tục chúng ta cắt những cái chân nhựa của trên bàn phím nha các bạn. Nói chung là nhiều lắm, chúng ta phải cắt bỏ hết. Cũng tương tự mình cắt cũng như cái mặt nhôm ở trên thôi. Trời, cái dòng bàn phím gì mà nút nhựa nó cứ lọn cào cào các bạn ơi, nó khó khăn mà mệt hơn những cái dòng trước nhiều. Đây mình thợ đây mình còn sợ nè, mình đã đánh dấu lại những cái chân nhựa của bàn phím trên bàn phím cũ nè, để mà mình so sánh. Ví dụ tất cả nguyên cái hàng này đi là có ngoài cái miếng chụp nhôm ở ngoài, con này nè, vừa ở đây miếng chụp nhôm nè, miếng chụp nhôm nè, cái này tới đây của bàn phím nè, thấy không? Các bạn hàng không khéo và các bạn hàng lộn. Mình hàng lộn thì không có gì, nhưng mà sợ thiếu thẩm mỹ thôi, hoặc là mình sợ gõ bàn phím nó bị phập phìu phìu các bạn. Lý do mình hàng không có cứng chắc thì bắt buộc bây giờ mình là thợ đây, mình sợ nè, mình còn đánh dấu rồi nè cho chắc ăn. Nếu các bạn sợ như mình thì cứ lấy viết lông mình đánh dấu rồi thôi, không có gì hết, đánh trên cái bàn phím cũ. Bây giờ mình sẽ tiến hành lấy bàn phím hư ra, kéo lên, vậy là xong. Đây là bàn phím mới nha các bạn. Giờ mình sẽ cho bàn phím mới vào, cho vào đúng vị trí, lật mặt trên coi đúng ok nha các bạn. Bàn phím cũ mình sẽ để ở đây để mình so cái chân. Rồi giờ mình sẽ tiến hành hàng chân nhựa thôi, bắt đầu, let's go. Cái mũi hàng thần thánh của mình, cái mũi hàng này mình chuyên dành hàng nhựa, hàng phím. Giờ mình sẽ vừa hàng và để bàn phím cũ đây để mình so sánh những cái chân. Rồi giờ mình sẽ tiến hành hàng nha, hàng sao cho chắc mới được nha các bạn. Mình vừa hàng mình phải vừa lấy cái tay mình ấn xuống cho nó xuống sát mới được. Các bạn không ấn thì nó phập phìu nè, thấy không các bạn? Cho nó vô các cái ngàm này hết. Bây giờ mình sẽ dò mình hàng từ từ lên. Vậy là mình đã hàng xong những cái chân nhựa của bàn phím. Mình coi nó lên sát hết chưa, lên điệu chưa. Thấy không các bạn dòm cái hàng chân nè, nó đều là được rồi các bạn. Đừng để cho nó chỗ mà lồi chỗ lõm là được, rất là đều đẹp đấy các bạn. Đó, y như ghi luôn các bạn ơi. Xong mặt bàn phím, bây giờ tới cái mặt nhôm nè, mình để lại vào đúng vị trí nè. Rồi mình sẽ ấn cho nó vào các cái chân nhựa hết. Tiếp tục mình sẽ dùng cái tay mình vừa ấn cái mặt bàn phím này và mình vừa hàng nha các bạn, cho nó xuống nó mới sát và nó mới cứng được. Nhưng mình đã hàng xong cái mặt nhôm, mình sẽ dán miếng keo này trả lại nè, để cho sát lại nha anh em. Để thôi nó đậu nó chạm vô men là chạm nha. Này miếng bạc này dẫn điện nha các bạn. Cái này nó chụp để dán này bảo vệ là ngay cái chỗ cái quạt tản nhiệt nó nóng nè, nó sợ nó nóng nó hư, nó dợp cái mạch ngay chỗ này. Bây giờ mình sẽ lật bàn phím lại mình gõ thử coi. Cứng khừ nha anh em, cứng chắc luôn, y chang như zin luôn. Nếu các bạn là hàng không kỹ không chắc rồi các bạn gõ bàn phím này nó phập phìu.
Vậy nó nguy hiểm lắm, nó dễ thụng. Mỗi lần bạn gõ đây là cái sẽ thụng, đây sẽ thụng ra men, là sẽ ảnh hưởng, nó dễ hư men nha các bạn. Bây giờ mình sẽ trả lại cái miếng keo cách điện nha các bạn. Đây, vị trí nó nằm sao, trả lại đúng như vậy, nó vào cái chân ốc hết nè. Ok, ok. Rồi cáp phím cũ nãy nó nằm dày đây, mình coi đây cáp này các bạn, đó cũ vậy nó không có lột miếng keo này ra, nó để dày. Tại phím nãy chạy tương đương nhiều lỗi các bạn, nhầm lỗi thì của cái máy khác thì phải mở keo ra nó ốp lên nó dán, còn này nó không có. Thì nói là sao thì mình sẽ trả lại như vậy luôn. Tiếp đến mình trả cái mainboard này vào, mình ưu tiên cái cổng audio này vào trước nha các bạn. Rồi đây nó cắn cái dây lo nè, mình lấy lên nè. Rồi dây lo đâu rồi, đây mainboard đã vào sát rồi các bạn ơi. Sẵn tiện tay mình gắn lại cái dắt lo luôn. Giờ mình sẽ bắt ốc cái men trước. Hồi nãy mình nhớ không lầm hình như tới 5 con phải không ta? Dặn lại đếm thử coi. Đây con ngắn, 2 con ngắn, 3 con ốc ngắn, chỗ này con ốc dài, chỗ này con ốc dài. Ok, mình sẽ gắn lại để cáp chuột gắn lại vào đúng vị trí rồi chúng ta phá ngàm lại. Đây cáp bàn phím cũng vậy luôn, cho vào đúng vị trí, khóa cái ngàm lại. Rồi cái lo này mình sẽ lòn lại cái dây vào lại đúng vị trí như ban đầu. Bây giờ mình sẽ gắn lại cái quạt nè, gắn cái dắt quạt vào, để cái quạt vào đúng vị trí, bắt ốc lại. Giờ cái bo này ngay chỗ này trả lại đúng luôn. Ba con ốc ngắn, là ngay chỗ này các bạn ơi. Nè đây là con ốc ngắn nè, ngắn nhất luôn. Và đây con ốc dài này nó dài hơn chút nè, các bạn nếu so sánh là các bạn nhìn kỹ các bạn sẽ thấy. Rồi biết rồi, nhớ rồi, ốc ngắn nè. Rồi giờ mình lấy ốc ngắn ở đây mình trả lại nè, lấy ra thì phải gắn lại nè. Ở đây nè lấy con ốc ngắn đây nữa nè, đó trả rồi nè. Giờ mình gắn lại con ốc bình thường mình trả nó nè. Mượn phải trả cho các bạn, mượn các bạn lấy luôn rồi chết người ta. Rồi giờ mình sẽ gắn lại con cáp đó, để vào đúng vị trí, đè cho sát vào, khóa cái ngàm lại. Đừng quên dắt nguồn các bạn, quên là cắn lưỡi luôn á. Rồi gắn lại dắt nguồn. Ok, trả cái thẻ M2 để cho anh ta nè. Xong. Còn cái miếng đen này nó nằm ở đây, trả lại luôn. Dàn ốc lại nè, dàn ốc lại nè, đơn giản không, dễ ẹt. Còn gì không ta, còn quên gì không các bạn? Bây giờ mình sẽ lấy nguyên cái cụm màn hình này lên, để nguyên cụm này là màn hình nè. Bây giờ mình cho các ngàm này vô nè, hai bên nha các bạn, vô thanh bản lề nè, vô hạ xuống. Giờ mình sẽ đè mình hạ thanh bản lề này xuống nè, canh ngay chân ốc nè. Bên đây cũng vậy luôn, nhớ dạng ốc heo mũi tên nha các bạn, nó có 2 con, 1 con, 2 con. Rồi bên đây cũng vậy luôn, nó gắn card wifi vào nè, ăn lại nè, để đúng vị trí rồi chúng ta ấn nhẹ xuống. Cáp màn hình gắn vào nhẹ nhẹ các bạn, cáp này dễ hư ngay chỗ đầu này nó nè, nên mình phải nắm xích trên chút xíu nè, thấy không? Nó ngay ngàm rồi chúng ta phá ngàm lại nè. Bây giờ mình sẽ gắn cục pin vào nè, đúng vị trí rồi chúng ta ấn xuống nè. Giờ mình sẽ dặn ốc này, các bạn kỹ nha, đừng làm rớt ốc vô máy nha, tại lúc này chúng ta đã gắn pin rồi nè. Kỹ nha, xà ốc ra ngoài như mình nè, đưa ra ngoài nha, đừng có đưa vô trong nha. Rồi chúng ta sẽ gắn lại cái mặt đê lại vào thôi. Đây là dùng tay ấn vừa các bạn đừng bóp quá nha, bóp bể màn hình mình không chịu trách nhiệm luôn nha. Còn các bạn nếu mà không quen tay, các bạn kỹ thì các bạn nên lật màn hình ra nè, rồi các bạn dùng tay nè, rồi các bạn muốn bóp bao nhiêu cũng được hết. Bây giờ dặn ốc lại, thấy dễ ăn tiền các bạn, cũng làm rồi cũng phải vệ sinh cho người ta cho sạch sẽ nè. Giờ tiến hành kích nguồn thử. Rồi tới đây là bàn phím đã hoàn toàn ok nhé các bạn.